composite before the surgery, so we know how to place this crown in exactly Để the tận same dụng lại cái position. răng tạng này, As you trong see, cái thì this chúng ta làm cái two cụm tạng. incisors of crowns, so they are very aesthetic. So there's no problem with aesthetics on that side. So we decided to use it because it's not Chúng ta sẽ tận always dụng lại cái easy mão to răng này make để a chúng ta làm răng temporary tạng thực nhân. from the scratch to make it better looking than the patient's crown. If it's like very aesthetic and the patient's already used to Và dựa vào cái used mảnh to the composite này appearance. thì chúng ta sẽ cố định lại được cái răng tạng ở cái So thi as sau I said rất là dễ before, dàng. we're using microblades to Và đây là separate một soft cái tissue. con dao vi phẫu để tiến hành bóc tách và tiến hành Right, cắt and cái separation, đường khoáng especially it's a clasp socket, so there's like lots of soft tissue attachment, no backup bone wall. Và khi mà chúng ta dùng con dao này thì tôi có thể cảm nhận được là cái phần xương ở ngoài của bệnh nhân có Extracting the tooth, sau đó tôi tiến hành nhổ separating răng, the nhổ roots, răng không alright, răng chân. because we didn't manage to extract this one piece, which is Và pretty usual. không mỗi lần nhổ răng một lần, tuy And nhiên these thì two cái pieces răng we nó bị can gãy now và sau đó separate chúng ta phải chia and đôi cái răng này extract ra để them tiến hành lấy cả separate. cái chân răng, lấy cái chân răng là hai phần. Alright, done extraction. Sau khi mà nhổ răng xong Now we are driving the socket. thì sau đó là tiến hành làm sạch It's những cái typical răng này. for class 2 sockets. You see there's like a collapse. If you Và touch the bệnh nhân này probe, có cái thiếu hụt now ở you phần feel ngoài là cái mô there mềm is nó no bị sập support xuống. for the soft tissue. So if Và you just do chính nothing khi to mà replace chúng ta it, you get like a đặt lot implant of thì vào collapse cái mô in mềm đồng this thời kind of case. và trong những ca như thế này. This is the implant placement. This Sau đó is tôi đặt the implant position. ở vị trí đúng như mong muốn. You see, it's more lingual to the Chúng ta thấy thì cái implant position nó of hơi the đi vào phía future trong. incisal edge, so the position is good enough to Thì make đây là cái vị trí tối ưu để screw đặt restoration with the access hole on the cingulum. Thì để đạt So được this is cái lỗ thoát của phụ hình nó nằm ở cái the sinh drill, that's 2.7 drill, we use it as a final drill. và We đây là also cái use khoan it here to và enlarge 2.7 the coronal part, để tiến and hành we are placing the đặt implant và sau đó là những implant cái in mũi mà here. tạo rộng At cái the vùng proper cổ để đặt depth, implant vào for millimeters, usual FDA, sometimes can be 5. và đặt implant ở vị trí là Under sâu the 1 mm position, so you với cái see đường viền lợi. the collapse of the tissue due Và chúng ta to có thể nhìn thấy là the cái missing mềm nó bị sập ở trong cái buccal trường hợp wall. này. Alright, so now we are harvesting the soft tissue Sau đó là graft. chúng ta sẽ tiến hành ghép lấy This cái is mô subject mềm level connected tissue graft. Usually for this kind of cases, I would recommend you to do other type of grafts. I mean, if it's class 1, this is good thì ở đây enough. là cái kỹ thuật số Usually kỹ thuật số for 1 class thì 2, nó I sẽ prefer porosity graft. However, ghép vào cái vùng này, in tuy this nhiên thì tôi case, vẫn there thích were cái dùng almost cái no vùng liên kết tissue in hơn. the tuberosity, so I chose to for different technique. Thì cái ca này là tôi sử dụng cái kỹ It's thuật not, của đường it's rạch. not that you can harvest the tuberosity tissue in every patient. Alright, so Tất we are cả những bệnh taking nhân này thì the tôi có thể lấy panel cái vùng instrument, we are making the full thickness flap, Và as tiếp you theo là said những before. cái đường rạch toàn We are phần và elevating đường the thấp. tissue apically, now Loại bỏ những mesially, cái mô hạt ở and phía this trong. side, alright? And because of the scarring, and I felt like this tissue is really fragile, and I really want, I want to mobilize it a little bit. I'm Thì also đối với using cái this vùng mô bị sẹo á, thì tôi cố gắng là cắt disposable những blade cái mô sẹo đấy đi from để this tạo được là very, cái very vạt của chúng strong ta nó sẽ MJK, but thụ động và nó có I thể don't di know chuyển if về you phía have thân it. răng. So I'm using this apical release, cutting the periosteum, and now Sau đó I'm là đi về introducing phía the chóp connective tissue tạo cái graft bán into the phần tunnel, just like bán we phần ở phía chóp và để lại described bằng this xương và sau đó chúng ta today sẽ the presentation to đưa cái mạch kẹp two cái này sutures, vào placing, stretching this, making kéo this căng go nó ra để apically. đưa nó vào đúng cái đường hầm mà chúng ta tạo ra. The good thing if you're using subepithelial connective tissue graft, it can be a little bit exposed and will Thì not be đôi a khi là safe cái problem. mảnh ghép của chúng ta If you nó có expose the chút nó epithelialized ở phía graft ngoài or như the thế này, tuberous graft, it will look pretty ugly. So mà đừng lo lắng bởi vì là cái mảnh ghép này one nó of sẽ the đáp benefits ứng of this nó chỉ type đáp of bên dưới thôi graft mà that nó sẽ can đáp be a ứng với little cái bit mặt màu sắc. exposed and Sau này nothing will happen, it will heal fine. Right, so this is the right position. We have the implant, we have the gown, we have the graft, Bây and giờ we thì have chúng ta đã the có cái flap. len, một cái khoảng trống ở giữa Now we are và making bên ngoài là temporary mảnh restoration, ghép so liên kết. this is our tie base. đây We're tôi using sử tie dụng base as tai bay temporary để làm abutment. This is the extractor from Đây là global cái knee. mảnh It's composite not mà chúng tôi đã available lấy in đến most đâu. of the system Và because dựa vào cái răng mà chúng tôi this đã nhổ ra system, because of the very deep conical connection, require this tool to remove the abutment. But
I Thì like to tôi use có kết it, nối luôn cả just cái to ghế bạn vào cái block phần the access phần tay hole, bay này, so bởi vì cái I tay don't bay have này to nó khá worry là thấp, about it. và sau So này now we are khi mà chúng positioning, ta we change the quán shape tìm lại of the được cái crown, the bề patient tháo rồi crown tạo ra with thì this sẽ index, khá là so khó, take nên the trong same trường hợp này position, tôi sẽ kết nối luôn and cả we cái added ghế bạn some vào, composite và sau đó là inside tôi sẽ just đặt cái răng cũ của bệnh nhân vào. to transfer this position to the thigh base, and we're removing it. Và khi có cái cây kết nối đấy thì việc tháo răng tạo sẽ You dễ see, dàng, we just diễn ra dễ dàng hơn. transfer the position. Now we are going to add some more composite Và sau đó and thì the tôi sẽ shape, thêm composite vào những cái phần emergence quan trọng, profile, the critical and subcritical contour according to dựa vào những cái the hiểu design biết về I tùy chốt described to của you những today. cái phần dưới dưới đồng tiền. Alright, now when usually I have another doctor doing the temporary restoration, so I'm just doing the pickup. The other doctor is, adding composite, Tôi có một polishing, cái to bác sĩ make làm sure nội tạng ở it's bên very ngoài. smooth, Vì it's vậy very khi mà clean, cái mô it's tạng nó đi disinfected nó before tháo ra thì placing tôi the chuyển wound, luôn cho so bác sĩ we đấy, prepare it. và cái tôi So chỉ now I'm việc tiến doing hành the ghép xương soft thôi. tissue grafting, soft tissue, I'm doing now bone grafting, I'm Và ghép xương sau khi inserting ghép xương this. xong Usually, the refinement of this crown takes about 10 to 15 minutes. thì So ghép usually tạo when là I'm chỉ done mất with this 10 đến soft 15 tissue phút để grafting, I làm just xong. am able to insert the crown. You can do it by Thì yourself, trong lúc đấy thì no tôi ghép xương problem. luôn, và So sau this đó is là the cortical cancellous allograft that thì is đây là một cái loại placed, xương là between the soft tissue graft and xương in bỏ between tái khoáng. this driver. So now we can see all the layers. I'm not placing any membrane there, like even if Thì it ở has a trong cái ca như decent này buccal thì không bone. cần nhất thiết là phải sử dụng Soft màng. tissue graft can really work as a membrane. We know this from periodontal regeneration. There's technique Thì cái việc it's mà called chúng ta là connective cái mạch tissue của ghép nó chính là một cái wall. màng, So it can act và as a nó sẽ membrane. tái It's tạo lại really được difficult, like from cái phần technical point of xung view, quanh to răng. place a membrane, place a tissue graft, place a bone graft, place a crown, like a lot Cái of việc mà chúng layers. ta And đặt it's cái all màng vào nó moving. chỉ cần thêm một cái lớp I màng, never really for layer class nữa, 2 seconds rất là using khó để chúng ta có thể thao any tác. kind of membrane. I'm just using connective tissue graft, and I use it for every case. Trong những cái ca như này thì So tôi chỉ now có we are dùng inserting liên kết và our ghép crown. xương thôi. Alright? Sau đó tôi Make đặt sure it's not blocked cái by hình the mạch tạo bone. vào. And this is how it looks after delivery. We see there's a little bit of the exposure, as I told you before, in this Thì type trên of cái ca graft, này thì it's no bạn có thể nhìn problem. thấy là một There's chút different cái type mạch of graft, liên I kết just nó try nó to có lộ ra make bên cut ngoài, this exposed part. thì chúng ta có thể cắt bớt đi, cắt bớt cái mạch It's đó đi. maybe not the perfect adaptation, between soft tissue and the crown, as I told you before, there were lots of scarring. And I didn't really, Thì feel như like, đã nói trước ấy, pulling trên the cái bàn này nó có những corona, cái xẹp, some nhưng mà tuy sutures, nhiên thì because it was very, very fragile. So I tuy nhiên just thì cái việc decided mà chúng ta to, cắt những cái leave cái it sợi like this. sợi bị sẹo đây đi thì cái việc mà Alright, cái so bàn nó this is day of tiến với surgery, thân răng dễ dàng hơn. and that is 4 months. Và đây là cái hình ảnh lành thương sau 4 tháng. So it looks from buccal, so still a little bit papillomazine, it's very thin, but just like Ta this có thể thấy là before, đã so tái it's sinh not được một chút cái the most nhũ important lợi cái fact. xa ở đây. Inform the patient maybe. This approach will not really improve the papillae, and Thì this cái is kỹ how thuật it này thì looks. thực tế thì nó sẽ không thay đổi nhiều, We nó have chỉ more bảo than tồn được cái nhũ lợi thôi, chứ nó không thay đổi nhiều được cái nhũ lợi. use more. Thì As trên I cái said, my hình ảnh preference sau would be cùng to thì use chúng ta vẫn hơi tuberosity có mất cái connective nhũ lợi một tissue chút graft. ở phía xa. But I still feel it's like enough to get good aesthetic Tôi nghĩ là outcome. So we decided to go cái kết quả này thì nó to cũng đã two khá là crowns. thẩm mỹ rồi. Đấy, chúng tôi One đã chuyển implant, sang cái one thẩm mỹ on the sau. other central incisor. It's very hard to make one incisor already has a crown, and to make a new implant crown, Và making với that cái răng crown cửa giữa thì bệnh nhân very, đã có very cái mão răng, difficult. cái trục răng And trước that rồi. crown is Rồi very chúng also tôi sẽ designed làm to lại change. cái trục răng này để chúng ta có cái thẩm mỹ đồng đều. And we also did whitening on the lateral internal Chúng tôi cũng whitening, có and that's all it làm is. làm Very tẩy trắng nội tủy minimalistic. cái răng approach. cửa giữa bên cạnh. It's how we inserted the insertion crown. Đây là cái ảnh khi chúng You tôi gắn can răng. see, the shape is the same as temporary. Cái hình You dạng can răng thoát của see mình thì nó the giống như là tissue cái that răng is nặng. shaped by critical and subcritical contour. Chúng ta có cái răng thoát And this bao gồm is, cái đường nâng đỡ và dưới the nâng đỡ other. giống như cái răng tạng. So as I told you, you can expect really good results in just 4 months. All right, with Sau 4 tháng thì individual chúng ta có cái placement, kết quả if you know how thẩm to mỹ khá là select tốt. your cases right. All right, we still have Và some bằng time, thế chúng ta so lựa chọn cái ca lâm sàng đúng. I'd like to present you more challenging case. Okay? Một cái ca lâm sàng
in this not easy case, I just want to show what are the limits, how much we can push the limits for Vậy the thì implant cái ca lâm place. sàng này thì chúng ta thấy là chúng ta This case sẽ is difficult đẩy bản because thân this mình young lady, vượt she qua was được những cái giới hạn. about 30, maybe 31 at that time. Root resorption Thì bệnh nhân có một on cái lateral nổi tiêu incisor. ở cái Alright, răng so cửa bên. there is no way to treat it, has to be extracted. Cái răng này thì phải nhập. The problem is that she has a Vấn đề của multiple bệnh nhân này là gingival bệnh nhân surgery. có những cái tụt mô mềm And ở trên các cái the răng tự nhiên, gamma smile, a young và lady, bệnh nhân thậm chí thì có cái đường cười lots cao, of cười like, lộ liễu, you và có cái tình know, trạng mềm factors mỏng. and things that can go wrong, how to manage it. Like, should we do it two-stage, means first Vậy thì bệnh cover nhân này, gingival recession, then the chúng ta sẽ làm implant cái gì? placement, Chúng should ta be liệu in nó có one thể chia nó stage, thành hai should thì be, nghĩa là ignore chúng ta sẽ gingival tạo recession, những cái place an implant chúng to ta this sẽ young phẫu thuật để lady. che phủ chân răng However, trước, when you place the rồi implant chúng for ta the mới đặt gingival implant, recession hay là position, chúng like ta very, sẽ very deep, làm nó cùng một thì. we'll never be able to cover gingival recession for her because that implant then Đấy, will chúng be tôi mong too muốn là deep. chúng tôi có thể So, chúng tôi có thể I làm cannot give you, cái there is no cái literature implant in này these cases cùng to với cả give cái a che phủ chân răng. definite explanation. I'll show you how I done it and how I do in this kind of cases. I get sometimes referrals for similar cases. So usually I decide in this kind of cases to go one-stage treatment. So Và the với cái resection ca lâm of sàng này tôi quyết định tôi sẽ làm một thì. of the tooth that has to be extracted up to 3 millimeters, I do it one stage. So I Cái extracted răng the này tooth, nhổ sẽ rất là nhanh. place the Sau đó tôi implant. đặt implant. An important thing is, now Và với những cái we tiêu are chuẩn not tôi đặt ra thì using the gingival zenith as a reference point. We Trong are trường hợp này placing the tôi sẽ implant không có at sử the dụng depth of the cái future cái đường gingival viền lợi zenith. của Okay? răng Because hiện tại we are để going làm to cái cover mốc the recession. tham chiếu, So bởi vì là chúng ta muốn we are measuring có from cái this đường viền point. mô mềm sau Right? cùng So nó cao hơn 4 nữa. millimeters from this, not from the tissue level. Chúng ta sẽ Because phải we are tưởng tượng going ra to cái go đường to viền mô tissue. mềm sau cùng sau khi chúng ta che phủ Temporary chân răng restoration, để chúng ta coi nó là mốc tham chiếu, và cái độ sâu của implant thì cũng sẽ được implant đặt theo position. cái đường viền lợi tưởng tượng trong tương lai này, bởi vì nếu chúng ta Alright, đặt so theo cái I đường viền need lợi to ban đầu remember thì implant nó sẽ the nằm quá là gingival sâu. recession as well. So while my friend was doing the temporary Thì restoration, trong lúc I did mà paneling cái bác sĩ phụ huynh của tôi to hoàn thiện all cái răng anterior tạng, teeth, at least 10 or 12 anterior teeth from molar to first molar to first molar. So thì we're chúng tôi doing the tôi teeth sẽ tunnel. sử dụng We are một using cái the bàn bigger cứng rất là dài. connective tissue grafts. In this kind of cases, Sử dụng we một are cái using mảnh ghép mô liên not kết just, we can only use one technique. We can use the epithelial graft. để We chúng ta sử dụng cái mảnh ghép mô larger liên kết grafts. dưới biểu mô. Mảnh ghép So biểu we mô move the tissue coronally on other teeth as well, not only on the implant side. để So chúng ta placing ghép the cái mảnh ghép bone này graft, để che phủ các chân răng, cả cái răng tự nhiên nữa, không chỉ temporary răng restoration. implant. So we're loading that implant, Và sau đó and thì we chúng also tôi kết did, nối cái răng full tạng, mouth, or like not full mouth, full arch và recession ở cái coverage trường hợp này chúng ta at the same time. chúng ta And this ghép is how đồng it thời looks after cái implant 4 và months. che phủ chân răng Only trên 4 toàn bộ months các of cái răng hàm trên. treatment, okay? One surgery. Extraction, soft tissue grafting, not only on the implant, but also the Thì trên teeth. cái ca lâm sàng này chúng This ta is đã how có the thể temporary vừa is. cấy implant tức thì vừa How the soft tissue is ghép che after phủ we remove the chân temporary. răng trên toàn bộ các cái răng hàm trên. So the prosthetic treatment involved some veneers and Thì cái bước presentation. phục hình She thì bao also gồm wanted có to get lấy some, dấu implant cũng như là aesthetic làm improvements. cái veneer cho các cái răng cửa. Okay, we don't have time to go into details about prosthetics. Thì So chúng we ta không thời gian fabricated để đi veneers, sâu we vào các fabricated the cái quy trình implant phục hình. crown, and this is how it looks Đây là cái after kết 12 quả months, sau 12 tháng, and this is how it looks after 24 months. sau 24 Right? tháng. And this is the comparison. Cái sự so sánh trước và sau. It's how it looks. Alright, just, I mean, it's like 2 years, but the treatment took only 4 months. So Thì đây là how cái it theo looks dõi sau 2 clinically năm. after, Thực tế thì cái ca after lâm 2 sàng này years, chỉ this kết is thúc the trong vòng 2 4 years tháng mà thôi. X-ray. Cái hình You know, ảnh if X-quang you của place the implant deep enough, with a good implant. conical connection, we see the bone Cho thấy that là vừa rồi grows là cái over implant đã the đặt cũng tương đối sâu, tuy nhiên thì over nhờ the có cái kết implant nối chắc platform. chắn thì chúng ta thấy là cái xương của bệnh nhân No, nó rất là ổn định it's ở cái vị trí significantly bệ improved bụng cổ implant. from the baseline. Chúng ta có cái sự so sánh cái hình ảnh sau điều trị với hình ảnh trước điều trị. So young lady at first she didn't even want to do the gingival recession. She just wanted to fix Cái bệnh the nhân teeth này thì that ban has đầu to be thì bệnh nhân removed. But cũng chưa có
you mong should muốn be really careful điều trị what cái chân you của are chân. planning, especially with young patients, Tuy because nhiên thì đây là một cái if bệnh you nhân place trẻ, this do đó implant thì chúng tôi quyết with định là ignoring the gingival chúng ta không thể resection, nào đặt implant và chúng ta không quan tâm she tới các one cái vấn đề day khác về nhã chung. wanted to correct that, then would be Về thẩm really mỹ. problem, probably that would require the implant removal. So I Do just đó là want tôi rất là thích cái bệnh nhân là you nếu to have mà a chúng ta take không home có can thiệp message that cái điều trị trên của the chân răng thì nếu có vấn đề đó placement thì can chúng ta be phải very tháo cái implant. predictable, but special, criteria has to be met. You have to be very specific on which patient you can apply and which not. There is a Do đó thì cái knowledge việc chúng ta that you lựa can chọn use bệnh nhân in the thì chúng ta quyết literature. định I là try to trong share những with cái trường you. hợp bệnh nhân So như thế if you nào thì chúng apply ta sẽ this, phải I hope sẽ your phải can thiệp, case will sẽ be phải lựa chọn nó kỹ as hơn predictable as mine. để chúng ta So có thể thank you for your đạt được consultation. những cái It điều was trị really pleasure.